Thank you. Good evening, everyone. Xin chào quý vị. Do I still do Vietnamese or is a translation in Vietnamese? This is a lot easier than translating the sutra lectures. You should start doing it because I know the sutra lecture is very hard to translate, but shouldn't be that hard. It's just a lot of talk. What happened is today is the first Dharma talk night of the Phổ Chí. So welcome everyone. Tối nay là cái tối đầu tiên mà nói pháp của cái Phật Tích năm này, mùa hè năm này. We're trying to change the way of translations. Mình đang đổi cái cách thông dịch một tí. It's because what happened is nowadays there's so many languages. Bây giờ có nhiều cái ngôn ngữ quá. Before, when we were at Lu Mountain Temple, there's primarily just Vietnamese and English. That's why I would speak Dharma in English primarily and translate into Vietnamese. Hồi trước cái Lưu Sơn Từ chùa mình nhỏ mà người tới toàn hoặc là Việt Nam hoặc là nói tiếng Anh không, thành thầy giảng tiếng Anh xong rồi dịch ra thành tiếng Việt Nam cho người Việt Nam nghe. So actually, we've been doing this for over 10 years now. Làm hơn 10 năm rồi. But now we also have Chinese, we also have Korean and so forth. Bây giờ mình có thêm ngôn ngữ khác như là tiếng Đà Hàn với tiếng Hoa này nọ. And we should be able to add more languages if necessary. Từ từ mình sẽ thêm mấy cái ngôn ngữ khác khi mà cần thiết, có người nghe thì mình sẽ cố gắng thêm. So we try to add more as there are more translators, as more people who require other languages. Có người dịch được thì mình sẽ giảng thêm mấy ngôn ngữ khác nếu cần thiết. So we're trying to, so for 10 years I speak Dharma with two languages. And 10 năm vừa qua thì nói Pháp với hai cái ngôn ngữ tiếng Việt và tiếng Anh. And it works fine, nó có hiệu quả. Because when I speak Dharma, it's 70% of which is unprepared. Thầy nói Pháp á, là 70% là không có, 70 to 80% is totally unprepared. 70-80% là không có soạn gì hết, không có thể soạn được. So what happened is I respond to the audience. Thầy chỉ phản ứng lại với cái người nghe thôi. And that's why I digress a lot. Thành thật mà nói thì thầy đi lạc đề tài nhiều lắm. However, it's spontaneous. Cái pháp nó tự nhiên, nó unprepared. And so sometimes when I explain in English, then khi thầy giảng, even though I primarily explain the Dharma in English, như khi thầy giảng tiếng Anh, and I would interlace it with Vietnamese right away, and thầy giảng tiếng Việt ngay lập tức. It's because if I wait too long, I would forget about what I wanted to say. Làm thầy đợi lâu quá, thầy quên quá là thầy muốn nói gì. Because as soon as I speak, I erase it. Nói xong thì quên. That's my bad habit. I don't remember what I said half an hour ago, 5 minutes ago. Nói xong 5 phút sau thì quên ngay lập tức. So typically you explain a chunk of the English, you know, and then maybe 5-10 minutes, and then you translate into other languages. But I don't do that because I cannot remember 5 minutes worth of talk because it's not prepared. Thì cái khổ thầy ấy, là thầy không thể nào nói đợi 5-10 phút xong mới dịch được, tại thầy nói xong thầy quên, thầy không nhớ được cái gì hết đó. Okay? And furthermore, as I speak, new thoughts come in. So maybe the translation is not quite a translation, unfortunately. Tại nhiều khi đang nói giảng pháp tự nhiên cái tư tưởng nó khởi lên, rồi thành ra thiệt ra thông dịch thì ra không phải là thông dịch. Because then, so I speak English and I translate to Vietnamese, and something came up, so I explained in Vietnamese spontaneously.
And then now I have to translate it back to English. So it's back and forth, back and forth. So it's very, very live, if you will. Thành ra thầy giảng tiếng Anh xong rồi dịch tiếng Việt lúc giảng tiếng Việt cái tư tưởng nó khởi lên. Thành ra thầy phải giảng tiếng Việt xong thầy dịch lại tới tiếng Anh, thành nó qua nó lại hoài. So that's why my languages are all over, English and Vietnamese and back to English and back and forth, which makes it extremely difficult for our people to selectively create the Dharma talk or Sutra lectures in one language alone. Cái khổ mà làm như vậy thì cái tai hại là những người sau này mà soạn ra để mà những lời giảng thành một tiếng thôi đó. Because most people, they don't have the patience that you do. Tại vì đại đa số người ta không có cái sự kiên nhẫn, quý vị. Part of your training is to patiently sit there and wait. Okay? Tại cái cách huấn luyện của chùa mình đặc biệt cái đó là mình ngồi, lúc mình nghe những người mà nghe không hiểu đó. For example, you don't understand Vietnamese, so what do? You sit there and you learn not to drift away, otherwise the English can come back anytime. Then you miss it. Thành ra cách huấn luyện mình nó cũng có cái ý nghĩa một tí. Là cha hàng này đang người ta không hiểu tiếng Việt, ta nghe xong rồi tới lúc tiếng Việt ta bắt đầu ta phải loạn tưởng, mà loạn tưởng lộn xộn loạn tưởng như vậy nhiều khi thầy nhảy ngược lại từ tiếng Việt qua tiếng Anh mà không để ý là mất cái lời giảng. So that's why it's very very useful in one aspect. Thành nó có lời vậy đó. It's one way, quite effective way to train people. And to sit there and you learn not to force things. Thành quý vị ngồi nghe pháp là đừng có suy nghĩ, don't think, just listen. It goes in one ear, it goes out, whatever it does, don't worry about it. Chỉ nghe thôi, đừng tính toán, đừng có lo suy nghĩ gì hết đó. If you have a question, ask a question. Có thắc mắc cứ hỏi. Whatever crosses your mind, ask a question. Don't worry about it. We're not going to laugh at your silly question. Cái cơ tưởng nó khởi lên đầu hỏi, có quyền hỏi, đừng có sợ người ta sẽ cười sao mà hỏi dốt dữ vậy. Okay, and I don't know how to transition back to. I prefer to not change. However, as we produce more videos, it's very difficult for them to produce videos in one language. Okay, để cái khổ là nếu mình cứ tiếp tục làm như vậy, soạn cái video nó cắt, it's a lot of editing work, which is too much for us. Thành ra mà soạn như vậy, cắt xén nhiều quá đi, thành ra rất tốn thời giờ. Whereas you have 5 minutes as chunks, then it's a lot easier to edit, it's a lot less editing. Nếu như mà nó dông dài vài phút thì nó đỡ cắt xén một tí. It speeds it up by a factor of 3 to 5. Thành ra, but then you lose some, you win some. Có lời không có cái hại của nó. And I don't know what to do. I prefer to explain only in English. Thì chỉ thích giảng tiếng Anh thôi. And unfortunately, the Vietnamese translation is not quite there yet. Cái khổ là cái dịch tiếng Việt còn dở lắm. Okay. And my Vietnamese disciples are very shy and lazy. Học trò Việt Nam thì vừa nhát gan mà vừa lười nữa. Okay. They don't do anything unless they're forced to. Bắt buộc mới làm thôi. Okay. So I don't know what to do. Thầy không biết làm sao nữa. Because I know that if I for tonight, for example, we talk a Dharma talk. It's fairly simple to translate. Dạng như buổi tối nay là dạng nói pháp chơi này thì thiệt ra dạng tiếng Việt dễ lắm. And yet, no one volunteers. Không ai no one is preparing to do that. So I'm disappointed. Cá nhân thầy thấy the Vietnamese disciples are way too complacent, way too lazy. Mấy đệ tử Việt Nam nó vừa lười mà vừa ý lắm. Okay, that's disappointing. If you do that, if I force you to do things,
You don't have a lot of merit virtues. Nên cái vị mà thầy bắt cái vị làm á, mà mở miệng sai cái vị làm là cái công việc làm nó không có nhiều phước đâu. Okay? Anyway, never mind. We keep on working on that. We are doing our Pure Land. We're practicing our Pure Land Dharma door. Mình đang tu cái pháp môn tịnh độ. The Pure Land Dharma door, you will, is primarily to help you invest in your future. It's one of the best ways possible for you to invest in your future. Cái pháp môn tịnh độ của chùa mình rất là đặc biệt ở chỗ nó giúp quý vị tạo cơ hội cho quý vị để mà đầu tư vào cái tương lai của quý vị. You know, we all, the people who have wisdom here, worldly people who have wisdom, they invest in the future. Okay. Cái người thế gian có trí huệ thì ai cũng phải đầu tư vào cái tương lai của họ. Just like we invested in our children's future through education. Giống như mình bậc cha mẹ thì đầu tư vào tương lai con cái mình qua cái giáo dục của nó. Okay. What we're doing in the Pure Land Dharma door, in the Pure Land practice here, trong cái pháp môn tịnh độ này, then we are all investing in our rebirth to Amitabha's Pure Land. Để chúng ta khi tu cái pháp môn tịnh độ ở chùa mình là chúng ta đang đầu tư để mà vãng sanh về cái cõi Phật A Di Đà. Okay. In as far as Buddhism is concerned, đối với Phật pháp mình, okay, that's his Pure Land is the best ways possible for all of us to go. Okay, including Bodhisattvas. Thì đối với Phật pháp mình, bên Đại thừa mình biết rằng, mình tin rằng là cái cõi Phật A Di Đà, Tây Phương Cực Lạc đó là cái chỗ mà tốt nhất mà cho tất cả mọi người có thể tới đó kiếp sau. Because once you get there, first of all, you will become a Buddha in one lifetime. No more uncertainty. Okay? Tới đó thì quý vị nhớ không? Mình tới đó là một kiếp mình thành Phật. Guaranteed. The Buddha made a vow. The people were born in my Buddha land. They don't become a Buddha in one lifetime, I will not become a Buddha. Ngài A Di Đà Phật nói, đã phát cái lời thề. Nếu như chúng sanh tới chùa ta trong một kiếp mà không có thành Phật thì ta nguyện không thành Phật. Có không? Okay. And he became a Buddha. Therefore, it means that anyone who's born to his land because his vow will be guaranteed to become a Buddha in one lifetime. Vì Ngài A Di Đà Phật đã thành Phật rồi, thì đó là chứng minh rằng là cái lời nguyện của Ngài là có hiệu quả, nghĩa là bất cứ ai mà sinh vào cõi đó trong một kiếp sẽ thành Phật. That's a very, very powerful statement. Think about it. Thì mình nghĩ lại cho coi, một cái chuyện, nó có là chuyện kinh thiên động địa. It's earth-shattering. You go to the heavens, quy lên cõi trời. Okay, let's say you go to the heavens, like the Hinayana like to promote, or the non-Buddhist religions like to advocate. Quý vị sinh lên cõi trời như bên Nguyên Thủy dạy, hoặc là bên đạo ngoại đạo dạy, thì you be very happy as well. Quý vị cũng rất sung sướng. Number one, you won't be as happy, you won't be as blissful as you were born, if you were born in a Western Bliss Pure Land. Có thể sung sướng, cõi trời rất là sung sướng, có cái thiên phước, nhưng nó không thể nào sung sướng bằng cái cõi A Di Đà Phật. Guaranteed to be much better. Amitabha's Pure Land is much far better, more blissful. You'll be a lot happier than you were born to the heavens. Quý vị cam đoan rằng quý vị mà sinh lên cõi Tây Phương Cực Lạc là chắc chắn sẽ sung sướng hạnh phúc hơn trên cõi trời nhiều lắm. Many, many times over. No two ways about it. Okay. And number two, chuyện thứ nhì, you born into the heavens,
because you have heavenly blessings, quý vị sinh cõi trời là tại vì có cái thiên phước. And as you go up there, you start using them. Thì cứ lên đó, quý vị bắt đầu xài cái thiên phước đó. And you enjoy your heavenly blessing, và thưởng thụ cái thiên phước. You won't have any suffering, không có khổ gì hết. But these heavenly blessings will eventually run out. Nhưng nếu cái thiên phước từ từ nó sẽ vơi, và when they run out, you will have to fall back to lower realms again. And that's called revolving the wheel reincarnation. Mà nếu thiên phước nó hết rồi đấy, thì cái vị chắc chắn là phải bắt đầu rớt xuống lại cái cõi thấp hơn và khổ hơn. Cái đó gọi là lưu lạc trong vòng luân hồi. Okay. So you're still in the wheel reincarnation. At one lifetime you're happy, next lifetime you suffer, and so forth. You really have no control over it. Thành ra ở cái cõi mình đó, là cái việc một kiếp có thể sung sướng, kiếp sau có thể khổ sở, dễ sợ lắm. Mình không thể nào có cái tự chủ được. We have zero control. A typical ordinary person has zero control of where to go after they die. Thành cái người phàm phu đó không thể nào có được cái tự chủ, không có thể nào chọn được cái cõi sau mình chết mình đi tới đâu. Okay. And that's why the Pure Land Dharma door is our Pure Land Dharma door is to make sure that we maximize all of our chances to be reborn to the Pure Land at our time of death. Cái pháp tịnh độ mình đặc biệt ở chỗ là mình cố gắng dốc sức để mà mình tạo cái duyên, tạo cái phước để mình có thể vãng sanh khi mình chết. This lifetime. Okay, kiếp này. Okay, that's really one characteristic that that's very distinctive in our approach. Đây là một cái đặc sắc của cái đặc tính của cái pháp mình tu. Okay, because in this world here, trong cái cõi mình ở này, if you keep on revolving the wheel, nếu cái vị vẫn lưu lạc trong cái vòng luân hồi này hoài đó, okay, then you notice looking at your own life, then cái vị luân lạc trong luân hồi, nhìn đến cuộc đời cái vị đó, you notice that we have to go to work for 8 to 10 hours a day, if you still have a job nowadays. Nếu như bây giờ thì quý vị còn có công việc làm đó, quý vị phải đi làm việc từ 8 giờ tới 10 tiếng một ngày. Yes, professionals, we need to work between 8 and 10 hours, no less. Okay? Làm việc như vậy, một ngày như vậy. Xong rồi, and then you go home, you have to work to serve your family. Về nhà phải làm việc tiếp để phục vụ gia đình mình. Yes or no? You have daughters to take care of, husband to worry about. Về phải lo cho con gái mình, cho ông chồng của mình. Okay? And you realize that our lives is basically a lot of work, a lot of suffering, and very little joy, very little happiness. Nên cuộc đời của người phàm phu đó, mình thấy là khổ nhiều hơn là vui, là sướng. Right? Is that true? Unless you're born to money, I don't see, I'm not born to money, so I don't know how it's like. Thầy sinh vào cái gia đình thầy nghèo, thành ra không biết là cái trạng thái người mà sinh ra mà giàu có sung sướng chỗ nào. I don't know how happy rich people are. I'm not rich, so like most of you, the majority of the day of my days is suffering. Okay, because we need to make ends meet. Thì thành ra cái người thường cả ngày họ khổ nhiều là vui. And because of that, vì như vậy, we naturally thirst for and seek for happy moments. And that's written into our U.S. Constitution. We are entitled to pursue our own happiness. Okay? Thành vì vậy, vì có cái khổ như vậy nhiều, thành ra bỗng nhiên con người mình có cái phản ứng tự động là đi cầu cái sung sướng, đi cầu cái hạnh phúc. Okay? Because we suffer so much. That's why
you need to compensate that with stolen moments of joy, if you will. Okay. Thành ra quý vị để ý rằng tại mình khổ nhiều quá, thành ra bụng mình có sự ao ước, cái khao khát tìm cái sung sướng, tìm một cái thú vui, dầu nó tạm thời, mình phải cần cái đó. That's how we retain our sanity. Mình mới có sự thăng bằng trong cuộc đời được. Alright? So the point being that we suffer a lot more than we have fun in this down here in our world. Thành nói thực tế là sự thật là cuộc sống ở cái cõi ta bà này nó khổ nhiều hơn là vui. Okay. There's a lot of struggle and nó sự khó khăn trở ngại nhiều lắm. Okay. And it turns out that we suffer so much, chúng ta khổ nhiều because why do we suffer so much? Tại mình khổ như vậy. Tại mình khổ nhiều như vậy. Why? No one knows. Okay. You don't see any suffering and you look and say, oh, I'm so used to it. Where is the suffering? Cái người tự hỏi thì ngược lại thầy, con khổ quen đâu thấy khổ nữa đâu. Isn't that right? You're so used to suffering every day, it doesn't bother you anymore. It's so numb. Like Billy, his daughter nags at him every day. And Billy says, so what's the big deal? Daughters nag. It's a fact of life. Yes? So you're so used to it. But the reason, what you cannot, even if you answer, you give that answer, it's still not correct. Có người nói là, quý vị có thể nói rằng là tôi khổ quá, tôi quen, tôi nó tê rồi, nó tê điếng rồi, tôi đâu ấy, It doesn't quite work like that. The Buddha says, you only fooling yourself. Lời Phật dạy, Ngài nói quý vị đừng có nghĩ như vậy, quý vị chỉ tự gạt mình thôi. Because, tại vì, are there questions? I cannot tell if Korea or other places have a question because I have nothing here. If we're working on it, how can we say that we're ready? That's called misleading the master. And that's what is that called? Creating offenses. That's my point. My point is that don't even delude yourself to thinking you can get numb, you can get used to it. It doesn't quite work like that. Đừng có nghĩ rằng cái vị kệ mình khổ, mình quen, thấy không? Giống như là mình ở dơ, bây giờ dơ cái gì đâu mà lạ đâu. It doesn't quite work like that because according to the Four Noble Truths, theo cái lời dạy Đức Phật, the sacred truth of our existence, cái là tứ diệu đế đang bàn về cuộc sống của chúng ta đó, says that we are constantly creating, we are making mistakes. Chúng ta luôn luôn bị lỗi lầm. At work we make mistakes. Yes? Ở sở mình làm lỗi, có không? I too, at my temple, I make mistakes as well. Ở chùa thầy, when I go to work at my temple, I also make mistakes. And when you make mistakes, what is it called in Buddhism? Và bên Phật giáo mình khi mà làm lỗi, tiếng danh từ Phật giáo gọi là gì? What is that called? It's a technical term for it. Có một danh từ Phật học mà khi quý vị dùng mà có lầm lỗi gọi là gì? What is that called? You are creating offenses. When you make a mistake, you're offending someone. Quý vị lúc mà làm lỗi lầm, quý vị đang tạo cái nghiệp. Okay? Là mình đang xúc phạm người khác. And because we make mistakes, we have to suffer from our mistakes. Vì mình làm lỗi thì mình sẽ bị khổ vì đã làm lỗi. For example,
You at work, you make a mistake, your boss will make you pay for it. Yes, one form or the other. Anh ở sở quý vị làm việc, quý vị làm cái lỗi lầm, tự nhiên ông sếp quý vị sẽ trừng phạt quý vị, sẽ bắt quý vị trả một cái giá nào đó. Yes, you make a mistake at the temple. I won't punish you because I'm very kind-hearted. Ở chùa này học trò thầy làm lỗi thì thầy rất là hiền từ, thành ra thầy không có phạt tụi nó. I just feel very sad, that's all. Thầy chỉ buồn thôi. I feel very depressed. Thầy rất là chán đời. If that doesn't make you feel guilty, I don't know what will. Mà nếu như mà cái đó không khiến quý vị cảm thấy có mặc cảm tội lỗi, thì thầy không biết cái gì sẽ giúp quý vị cảm thấy là hổ thẹn. Okay? And then the Buddhas and Bodhisattvas will punish you. I don't need to punish you. My point is that, never mind about the details, but the point is that when we make mistakes, when we create offenses, the end result is that we will suffer very, very quickly. Okay. Thành ra cái ý chính thầy nói là khi mình làm lầm lỗi, khi mình tạo nghiệp thì mình sẽ khổ vì những cái lỗi lầm đó. So the point being that no matter how numb you become to your level of pain and suffering, you keep on creating more mistakes. And that's why the pain and suffering will constantly increase. You cannot possibly become numb to it. Thì ý thầy nói là tại vì chúng ta liên tục tạo nghiệp, thành ra không thể nào nói là cái nghiệp mình nó cái nghiệp mới nó tới làm sao mình tê được. Chỉ tê khi nào mình quen rồi mình mới tê, nó mới toanh sao mình tê được. Okay, thành ra ý Phật dạy nó là cái vị sẽ khổ hoài. The suffering increases. Cái khổ mình it increases our entire lives. Cả cuộc đời chúng ta, cái khổ càng ngày nó tăng trưởng. Yes or no? Boy, is that bad for you? Thầy hỏi có phải cái vị đồng ý là cuộc đời mình cái khổ càng ngày nó càng khổ thêm? Ai cũng nói đồng ý như vậy. Thầy nói ngược lại, tại cuộc đời vì nó khổ đến độ như vậy hả? What if the people who become successful and make a lot of money, become famous and get what they want? Những người có sự thành công trong cuộc đời, ta có tiền, ta có sự danh tiếng. Are they suffering? Họ khổ hay không khổ? Someone says, yes, it's suffering. It's only because those people don't have money. Those people don't have any fame. Thì nói là có những người gật đầu, nói là mấy người giàu vẫn khổ, thì nói là cái gì là tại cái vị ganh tị thôi, chứ người giàu, cái vị những người mà là gật đầu nói là họ khổ tại vì họ nghèo và cũng không có danh tiếng nữa. Yes, question somewhere. Yes, go ahead. I met a lot of rich people in America. They seem to be suffering. They really are suffering? Yes. At the beginning, they look like they're not suffering, but more time passed, they always have some kind of problem they've been hiding, and they confess how much suffering they go through. Yeah. I give you a few examples of the problem the rich people have that we don't have. Okay? Tại cho cái ví dụ, and that's really suffering, đó là thực sự là khổ. They suffer, number one, is because if we make a mistake, we only lose a few $100s. If they make a mistake, they lose $50 million, if you will. That is a lot more suffering than $500. Okay? Một ví dụ thứ nhất là về cỡ mình cùng lắm, mình mất cả 500 đồng thôi. Nên người giàu ta mất 50 triệu. 50 triệu nó đau đớn hơn 500 đồng nhiều. Okay? That's a lot more suffering, 1,000 times more suffering. Okay? I can't even, just thinking about it makes me, feel like fainting. Nghĩ như vậy. Another thing
that I used to work for very rich and powerful people. Trước thầy có làm việc làm mấy cái sếp của thầy là giàu với là rất có quyền thế. You know what they are? They are they have so many problems. Có nhiều vấn đề dễ sợ. They are alcoholics, nghiện rượu. They cannot take the stress. Cái họ chịu đựng cái tinh thần căng thẳng không có nổi. Or some of them are so bored. And therefore, drinking is a very private form of enjoying themselves. Okay? At will. Hoặc là có một số người ta không có việc gì làm. Okay? Thành ra không có gì vui vẻ. Thành ra họ uống rượu. Tại uống rượu là tìm cái thú vui riêng tư của mình. Không ai biết. Không ai dòm ngó được. They become alcoholics. Họ nghiện rượu. And the livers are shot. Thì gan nó tan if you drink a lot. Then your liver will have problems. When your liver have problems, then you have heart problems. You become diabetic and so forth. Và khi mình bệnh gan rồi sẽ bệnh tim, rồi xong từ nó sẽ bệnh tiểu đường, rồi đủ thứ hết. So these people have a lot of physical problems. Có nhiều vấn đề dễ sợ lắm. They're sick, bệnh dễ sợ lắm. Okay? And also another thing that quite interesting, một chuyện khác nữa. You know that these people are so afraid every day, unlike us. Người này họ sợ dễ sợ lắm, không giống như chúng ta đâu. Okay? What are they afraid of? Họ sợ cái gì? Anyone who's rich out there, tell me, what are they afraid of? Yes, Korea. One thing they're so afraid of, it's 24 hours a day. Sợ 24/24. Yes, what are they afraid of? Rich Koreans, go ahead. Yes? What are they afraid of? Can you comment? What? I'm not rich anymore, no comment. No comment. No comment, no money anymore. No money. Okay, this person is not rich, so he says no comment. Người này không có tiền đây. Okay. Thầy nói không có ý kiến gì cả. Yes, internet. What are they so afraid of 24 hours a day? Họ sợ dễ sợ lắm. Là cái gì? Yes. Losing their money. Losing their money. We talked about that already. It's more than that. It is one more thing. Yes, blue. Thưa Thầy, họ sợ chết. They're afraid of death. Sợ chết. Even before that. Even before fear of death, they're afraid of something. Yes, internet. Reputation and social standing. Losing a reputation, social standing, mất cái địa vị xã hội mình. These people, you have no money whatsoever. You are so boring. Những câu trả lời chứng minh quý vị là dân nghèo nàn, bần của nông. God, you don't even know. You don't have any money. None of you has money. He said, why are you here? You have no other forms of entertainment. Nghèo quá, không có chuyện gì vui, cái thú vui khiển nào khác. Và tới đây nghe dạng nói Pháp mà. Yes, internet. What is it? Loneliness. Loneliness. Lẻ loi. No, it's one more thing. Yes, green back there. The green with the big belly. Yeah. What are they afraid of? You guys don't know, huh? I'm so disappointed. Yes? Maybe reputation? Reputation. Yes, but not quite because they can buy the fixers to fix their reputation and so forth and spread a lot of fake news. Yes, back there. Master, they are afraid of the children, the kids doing the wrong. Not quite, but you're getting warm. Yes. Anyone else? Yes, ma'am. Huh? Bệnh. They're afraid of sickness. Boy. Okay. Take a break. Yeah, go ahead.
Like Korea, go ahead, comment. Yes, what are they afraid of? I have you talking. Speak. Can you speak? She said getting sick. She's what? She said getting sick. They're afraid of getting sick. They're afraid of getting sick. No, before that even. This is a Getting fear. old. It's a fear that's 24 hours for these people. Họ sợ 24/24. It's a real fear for them. Yes, green. I look at these blank stares. I mean, you guys are running out of ideas. Không, quý vị không biết, phải cần góp ý kiến gì khác nào. Yes, green. They are afraid of getting old. Afraid of getting old. No, it's always plastic surgery. You fly to Seoul, it's pretty cheap and very good. Look at their movie stars. Yes? Nói là trở thành sợ già, thì nói già thì mình đi giải phẫu thẩm mỹ. Bên Đà Hàn rất là rẻ. Yes, internet. Losing control. Losing control. God, you guys are boring. I'm so disappointed. You don't know anything, do you? Các bạn không biết gì hết. My God, where have you been? Who do you hang out with? Các vị đi ở đâu vậy? Quen với ai vậy? Lui tới với ai vậy? My God, what's the matter with you? Red. Sợ Facing danger. Yes. Death, and they said it already. Okay, you want to give up? Okay, second trial, third time. Must be a charm. Yes. Green. Green. Maybe losing followers, friends. Losing followers. Maybe. No, not quite. Yes, blue. Dạ, đi sợ bị vợ ly dị đây. He's afraid that the wives will divorce them or the husband will divorce them. Sợ vợ ly dị, sợ lắm. Nowadays they have like partners. They don't get married anymore. Vậy thôi, tại buổi này ta sống ở chung với nhau, ta không có ký giấy tờ hôn thú nữa. Okay, that's why. That's how they deal with that. Anyone else? Okay, final, last chance. Yes. Taxes. Oh my God. You guys are so boring. Sex. Okay, you want to give up? Bỏ cuộc chưa? Another guess? Sex. What? Sex. What's taxes? Sex. Sex is desirable. It's nothing to be afraid of. What are you talking about? Which planet are you from? These internet people are so strange. Họ sợ cái chuyện tình dục đó. Trời, tình dục có gì đâu mà sợ. Tình dục càng nhiều càng tốt. The more, the better. Yes. You giving up? You give up? Yes. They are afraid because they are clinging to the wealth. Clinging to the wealth. Okay, is time up yet? Yeah, see, I have a few more minutes, it's over. God, I can't even get to my slide. You are so backward, so ignorant. Cái gì con nhận dốt dễ sợ. Yes, last guess, I have to move on. Getting sued. Huh? Getting sued. Getting sued. They're suing people. Getting sued is not a problem. The lawyers are much better than ours. They're not afraid of our lawyers. Trust me. Luật sư họ giỏi, họ đâu có sợ bị kiện đâu. Họ sư giỏi hơn luật sư mình nhiều. They're afraid of something called kidnapping. They're frightened of it. Rất là sợ bị kidnapping in Vietnamese. Bị bắt cóc. When you have money,
that's one of the first fears, because people will kidnap your kids, your wife, your whatever, your relatives, and you have to ransom them. And okay, lúc mà quý vị bắt đầu có tiền một cái, người ta bắt đầu tự dòm ngó, ta bắt đầu bắt cóc con mình, vợ mình, họ hàng mình, thân thuộc mình. It's very commonplace. You see? Okay, all of you, let's go to prove that our followers are dirt poor. Chứng minh quý vị thấy, coi quý vị thấy, quý vị nói gì nói thôi. You can say anything you want. I know that you have no money. Nói gì nói, khoe gì khoe thôi, chứ còn tôi biết quý vị không có tiền, không có vốn liếng gì cả hết. Forget it. Okay? I'm moving. Đổi chùa. No wonder we got this church. We should have got a church in a richer area. Đáng là kiếm cái chùa mà cái vùng giàu hơn tí nữa. Serves us right. Okay? It's kind of fascinating that these rich people are very conscious of kidnapping, of being kidnapped. Bên người giàu rất là chú ý để ý tứ tới cái chuyện là bị bắt cóc. So wherever they go, they're always on the toes. Đi đâu cũng là nhìn giáo giác. And I know of one of my disciples is into security work, and one of his clients is $350 million. Một người đệ tử của thầy là trước làm cái nghề an ninh riêng tư cho cá nhân, mà một cái thân chủ của ông là trị giá 350 triệu. Okay, they have a team of bodyguards 24 hours a day. Có phải mướn một cái nhóm an ninh 24/24, dễ sợ không? Okay. Anyway, where are we? Sẽ bắt cóc. Yeah. Okay. So anyway, so rich people also have their own suffering. Giàu cũng có cái khổ của họ. Okay. And whereas if you go to the Pure Land, ngược lại quý vị qua Tây Phương Cực Lạc, okay, you don't create offenses. Quý vị không tạo nghiệp. That's why you don't even ever suffer. Nên quý vị không bao giờ khổ bên kia. That's why it's such a great advantage. Nó lợi cho đó. Not only don't you have any suffering, but when you create offenses, you are regressing. Okay? Tạo nghiệp như vậy, you're creating obstructions and problems for your spiritual practice. That's why you tend to regress. Okay? Vì mình tạo nghiệp như vậy, thành cái vì thường có cái khuynh hướng là bị thụt lùi nhiều hơn là tiến. That's why you regress a lot more than we're making progress. Because we create offenses, because we make too many mistakes. Tại vì mình thụt lùi nhiều hơn là mình tiến tới, tại vì mình làm nhiều lỗi lầm quá, mình làm nhiều cái nghiệp, tạo nhiều nghiệp quá. And that's the way it is. Okay? And that's why one of the, if you have wisdom in this country, nếu quý vị có trí huệ ở đây, in this world here, you have to pay attention and minimize making mistakes. Thì ra quý vị biết ở cái cõi này, một cái mà đặc tính của người vẫn có trí huệ là ta làm ít lầm lỗi. They avoid making mistakes. Okay? That's how they reduce the suffering. Vì họ mới bớt cái khổ được. Okay? Questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? Okay? So that's why it's so hard here. Life is very hard here in our Saha world where we are. Cuộc sống ở đây nó khổ, dễ sợ lắm. Okay? And that's why the wisest thing to do is make sure that we invest in our future lives and our future life. Okay? Meaning that we try to get the Western Bliss Pure Land at the end of this life. Okay? Thành ra quý vị, cái mà người có trí huệ ở cõi Ta Bà này, mình thiệt sự có trí huệ, phải hiểu rằng cái mình nên làm nhất
là tìm cách đầu tư để mà sau khi mình chết mình sẽ qua cõi Tây Phương Cực Lạc. And that's it. There's no more suffering forever. Không bao giờ khổ nữa hết. Without becoming enlightened. Không cần giác ngộ mà không bao giờ khổ nữa. Okay? And that's the ultimate goal of the Western Pure Land, of the Pure Land Dharma Door. Đó là cái mục tiêu, một trong mục tiêu lớn của cái pháp môn Tịnh độ. Yes, question. How do we plant great Pure Land blessings? How do we plant great Pure Land blessings? Sao mình trồng phước? And that's what all the Dharma, our Pure Land Dharma Door is multifaceted. Mấy cái pháp môn Tịnh độ chúng ta nó có nhiều cái khía cạnh khác nhau. You adorn with Pure Land, mình trang nghiêm Phật độ. Okay. How do you adorn with Pure Land? Mình trang nghiêm Phật độ là sao? You recite the sutra, you offer flowers to Amitabha Buddha, cái vị cúng hoa cho Phật A Di Đà, cái vị tụng kinh, cái vị niệm Phật, you recite the Buddha's name. All those are you in the process of adorning the Amitabha Buddha lamp. Cái vị làm như vậy, cái vị đang trang nghiêm Phật độ, Phật A Di Đà. Okay, when you come and during this 4G here, quý vị tới cái Phật tất này, and you dress up in the garb, you dress nicely, you take a shower and so forth. Quý vị tới mà quý vị tắm rửa sạch sẽ, mặc áo quần sạch sẽ tới tu, and that's your adorning way place because you're adorning the Pure Land Dharma practitioners. Quý vị tới như vậy thì quý vị đang trang nghiêm cái việc tu hành pháp môn Tịnh độ của mình. So you're creating blessings for Pure Land, for rebirth. Quý vị đang tạo phước như vậy. Does it make sense? There's so many ways to create blessings, and that's why our Pure Land Dharma Door is not simply to recite the Buddha's name. Thành ra cái pháp môn Phật độ, Tịnh độ của mình đó, nó không phải chỉ niệm Phật không đâu. It's a multifaceted, whatever it takes to maximize our chances to attain rebirth this lifetime. Pháp môn Tịnh độ mình đó, nó có nhiều cái cách pháp khác nhau để mà chúng ta có thể có cơ hội để mà vãng sanh Tây Phương Cực Lạc cái kiếp này. Alright? And of course, there are many more ways. Có nhiều cách khác lắm. As you practice more, you will discover a lot more ways to create rebirth blessings. Khi quý vị càng tu càng nhiều, thì quý vị sẽ càng hiểu có nhiều cái phương tiện khác nữa để nó tạo cái phước vãng sanh nhiều hơn nữa nhiều. Okay, it's about rebirth blessings. Sẽ biết tạo cái phước vãng sanh. That's how you have a better chance. Okay, and of course you recite the Buddha's name. Và đương nhiên nếu quý vị niệm Phật, if you are able to recite the Buddha's name 10 times with one mind unconfused, quý vị niệm Phật một nhất tâm bất loạn, you guarantee to attain rebirth when you die. Đức Phật sẽ cam đoan là cái vị khi mà chết đó, thì ngài thì quý vị đắc được vãng sanh this lifetime. That's why reciting Buddha's name is such a popular Pure Land practice. Bởi vì vậy người ta niệm Phật nhiều, tại vì có cái hy vọng đó. But unfortunately, even it's very hard to get into, to be able to recite the Buddha's name 10 times with one mind unconfused. Chứ thật là niệm Phật mà 10 lần mà nhất tâm bất loạn, nó cực kỳ khó, extremely difficult. And that's why you need to have the proper training. Phải có cái phương pháp, you have to have the proper methodology. Okay, phải có cái phương pháp, cách huấn luyện. You don't leave it to chances. Quý vị không thể nào mà để một cách hời hợt như vậy được. Because just like you want to learn, we want to learn to become a great chef. Quý vị muốn thành một cái vị đầu bếp nổi tiếng. Don't you want to learn from a great chef yourself instead of trying to reinvent the wheel? Dạng như quý vị muốn
thành người đầu bếp nổi tiếng mà rất là giỏi. Không phải tốt nhất mình có thể kìm cái người đầu bếp giỏi để mình học, thay vì mình tự chế những cái món đó ra. Okay, you need to master the technology first before you can branch out on your own. And most people don't understand that. Thành ra đại đa số quý vị là không biết cái chuyện đó. Okay, the most efficient way is to find someone who knows how to recite the Buddha's name, who's willing to teach you how to do it properly, okay, and train you. Thành ra muốn niệm Phật mà tới cái đắc tới nhất tâm bất loạn đó, thì quý vị phải nên tìm cái người mà có đã có biết cách để huấn luyện quý vị, để rèn luyện quý vị để có thể niệm Phật được như vậy. Okay, so in general there are two ways. Okay, có hai cách. Okay, number one is self-help. Thứ nhất là quý vị tự lực. Okay, self-power. You recite the Buddha's name. Tự niệm Phật lấy. Okay, with 10 times with one mind unconfused. Thì quý vị niệm Phật 10 hồng danh 10 lần mà nhất tâm bất loạn. Then that's called self-power. Đó gọi là tự lực. You will attain rebirth for sure. Quý vị tự động sẽ vãng sanh Tây phương cực lạc when you die. Guaranteed. Okay? And if you cannot do that, mà quý vị nếu làm vậy không được, then the other way is rebirth blessings. Quý vị làm vậy không được thì quý vị phải tạo cái phước vãng sanh. Okay? Which is, like you can imagine, you probably can imagine, you need to create a lot of blessings in order to make it. Và quý vị có thể hiểu rằng vãng sanh đâu có dễ như vậy. Thành ra phải muốn được vãng sanh mà theo cái phước của mình thôi đó, thì phải cần rất là nhiều phước. Okay? That's why overall it's not that easy. Nó rất là khó. I assure you. The Pure Land Dharma door is popular in Asia right now because people are misled into thinking that it's very easy to attain rebirth. It's not. It's extremely difficult, unfortunately. Thành ra hiện cái thời buổi này, cái tịnh độ tông rất là thịnh hành, là tại vì đại đa số mấy người thầy dạy để nói là vãng sanh dễ lắm. You told that recite the Buddha's name, you attain rebirth. Cái dạy niệm Phật để sẽ vãng sanh. Because the Patriarch says so. Tại vì tổ sư dạy như vậy. The Patriarch said, you recite the Buddha's name, you will attain rebirth. It's just that most likely not this lifetime for you. They kind of omit that. Mấy ông tổ đó nói là niệm Phật sẽ đắc vãng sanh, nhưng cái đó đúng, nhưng các ngài không nói cho rõ hơn một tí là đắc vãng sanh không phải kiếp này đâu. Kiếp này khó dễ sợ lắm. Kiếp sau, trong tương lai, you keep on reciting the Buddha's name, down the road you will attain rebirth. That's for sure. But it will be a long, long time before that happens. Tại vì cái vị niệm Phật thì chắc chắn trong tương lai cái vị sẽ đắc vãng sanh, nhưng phải tương lai rất là xa xôi, tại vì nó khó dễ sợ lắm. Yes, phải cần nhiều phước dễ sợ. Yes, question on the internet. Questions. When we practice chant meditation, endure leg pains, are we creating Pure Land blessings in any way? If you practice chant meditation, you endure the leg pains, are you creating rebirth blessings? No, you're not. Cái vị tu mà ngồi nhận đau chân đó là cái vị đang tạo phước vãng sanh là không? Thôi nói không. Rebirth blessings has their own specific blessings. Okay, enduring leg pains is chant blessings that will help you become enlightened. Những cái đau là tạo cái phước về thiền, là giúp cái vị đắc giác ngộ. Thế còn vãng sanh là khác. Yes, clarification. Go ahead. Is reciting with one mind unconfused easier than reaching enlightenment? A lot easier. Nhập cái niệm Phật tam muội đó nó dễ hơn là đắc giác ngộ là không? Thì nó dễ hơn nhiều lắm. A lot easier. So much easier. All right? Because sometimes it's the environment. Nhiều khi cái môi trường. You go to the proper environment, it's much easier to recite. Tới môi trường đúng, dễ niệm hơn nhiều.
Okay? Suppose you in the Pure Land Dharma door, cái pháp môn tịnh độ này, cái pháp môn đại chúng này, you participate in a big assembly more than 10 people, unfortunately. Mình thấy đại chúng có thường hơn 10 người. Okay? And if among these people, if many of them are able to enter that samadhi, more people will be able to benefit from that and make it easier for themselves to enter samadhi. Nếu những người trong cái đại chúng người ta nhập được cái định đó, thì những người khác cũng dễ nhập cái định đó hơn nhiều. Okay? It's called all this help. Đó gọi là tha lực. Okay? The Pure Land Dharma door is meant to be a great assembly Dharma door, meaning you practice with others. You don't practice by yourself. Okay? Thành ra cái pháp môn tịnh độ, pháp môn đại chúng, vì tốt nhất là nên tu với đại chúng, chứ không phải tu một mình. Okay? If you want to go to the Pure Land, and if you muốn đi Tây Phương Cực Lạc, it's your better chance. Yes? All right. Any other questions? Okay. Furthermore, hơn nữa, the question is how do I attain, how do I create blessings to go to the Pure Land? Cái câu hỏi là khía cạnh khác là cái việc làm sao tạo phước để mà vãng sanh Tây Phương Cực Lạc. Okay? You create blessings by helping others cultivate the Pure Land Dharma door. Mình tạo phước bằng cách mình giúp người khác tu cái pháp môn tịnh độ. Does it make sense? If you do things to help people recite the Buddha's name and practice the Pure Land Dharma door, the blessings they're creating, part of that goes to you because you aided their practices. Những cái người mà tu pháp môn tịnh độ đó, họ tạo những cái phước đó, thì cái phước đó, cái vị được một cái phần đó, hưởng là một phần đó. Tại vì cái vị là người đã tạo cái duyên cho họ tu được. Okay? When you aid people practice, and quý vị giúp những người khác tu, là quý vị đang hưởng cái phước người ta tu. You are benefiting from their practices. Okay? Thành quý vị đang hưởng cái phước mà họ đang tạo ra khi mà họ tu pháp môn tịnh độ. Okay? So for example, ví dụ, you see people practice, quý vị thấy người ta tu, and you on purpose do not do anything or do things that will disrupt their practices and prevent them from practicing, then you are creating blessings. Nói một cách ngược lại, quý vị người ta đang tu pháp môn tịnh độ, một quý vị đã tránh tạo những cái nghiệp để khiến người ta tu không được, thì quý vị cũng được phước luôn nữa. Not only do you need to help, you prevent from creating offenses to stop them from practicing. You also are getting blessings as well. Okay? Does it make sense to you? Mình không phá người ta tu là mình cũng được phước luôn nữa. Right? Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? The Dharma talk is supposed to end what time? Anyone? 8:10. 8:10? We do have a few more minutes. It's past 8:10 already. So 8 giờ 10 là xong. Nghĩa là trót thì trễ. Cho thêm vài phút nữa. Yes, question. Does chant meditation help you to attain reciting Amitabha Samadhi easier? Absolutely. Tại sao mình tu thiền? And that's a good question. In our temple, we practice both chant and Pure Land in parallel. Chùa chúng ta tu là thiền tịnh, đồng tu. It's because they are mutually beneficial. Tại nó vừa có lợi cho nhau. Okay? In particular, the way you train to recite the Buddha's name is, cái cách mà huấn luyện niệm Phật is to develop your samadhi power. Cái niệm Phật là một cái phương pháp tu mà quý vị muốn niệm Phật giỏi là phải có định lực. So chant, on the other hand, is the Mahayana practice that excels
at helping you develop Samadhi power. Cái thiền là pháp môn tịnh độ, pháp môn đại thừa mà nó chuyên môn giúp quý vị luyện tăng trưởng định lực của quý vị. The higher is your Samadhi power through chan training, quý vị tu thiền mà càng định lực càng cao, it makes it a lot easier for you to enter the Buddha recitation Samadhi. Vì như vậy, quý vị sẽ có thể nhập vào cái niệm Phật tam muội một cách dễ dàng hơn nhiều. And our people have entered the Buddha recitation Samadhi already. Cái chùa mình đã có người nhập cái niệm Phật tam muội rồi. Okay? Can you tell which those people are? Biết ai không? Is it he or is she? Đàn ông hay đàn bà? Or is it unisex? I'm not telling. Nhữ thế thôi chứ sức mấy mà nói. Yes. We entered the Buddha recitation Samadhi. How? You enter it. How else? There's only one way. You enter. Sao nhập cái niệm Phật năm muội? Thì nhập thôi chứ sao rồi. All right. Time is up. So you see, how do you enter the Buddha recitation Samadhi? Sao nhập niệm Phật năm muội? Okay. This is why part of our Dharma talk, vì vậy cái lúc mình nói pháp is that we make a point to first of all investigate the Pure Land Patriarch's teachings. Thành ra mình khôn lắm. Mình muốn nhập niệm Phật tam muội, thành ra mình chuyên môn là muốn nghiên cứu cái lời dạy tịnh độ, những cái tổ sư tịnh độ. You know why? Because the Pure Land Patriarchs, the sole purpose, one of them, their primary purposes is to show us how to develop this Samadhi. Những cái lời dạy tổ sư là chuyên môn để giúp chúng ta phát triển cái định lực này, cái niệm Phật tam muội này. That's what they do. But they can't come out and do it and say, hey, I'm teaching you, everything I do is to help you develop Samadhi quicker, faster, more effectively, and so on. Thành họ không thể nào, tại vì họ không thể nào tự quảng cáo. Because you do that, you basically are advertising yourself and creating a lot of problems for people like me who cannot do that. Okay? Tại vì tổ sư không nói được như vậy, tại thứ nhất là tự quảng cáo, thứ nhì là tạo những cái khó khăn cho những người thấp lè tè như thầy. Okay? Because if you knew that you go to Master YongHua and he will train you how to enter this Buddha recitation Samadhi, you wouldn't be wasting time at my temple. Okay? Then it's even worse than the coronavirus. No one comes to my temple at all. And we have to close the temple. Thành ra nếu quý vị như hàng ngày Tiếng Hóa mà mở miệng nói là quý vị tới đây tôi dạy quý vị, huấn luyện quý vị nhập cái niệm Phật tam muội này, thì ai mà tới chùa thầy bây giờ? Thành nó còn tệ hơn là cái vi khuẩn corona nữa, chắc thầy phải đóng cửa chùa nữa, không ai thèm tới nữa. Okay, so that's why these patriarchs they never advertise themselves. Họ ít khi mà nói như vậy. But the mere fact they're called patriarchs, điều sự thật là nếu quý vị gọi là họ là tổ sư rồi, you know that one of the primary purpose of that they have is to help you develop this Buddha recitation Samadhi. Một khi mà đã gọi là tổ sư tịnh độ rồi thì quý vị biết là một cái nhiệm vụ quan trọng, mục tiêu quan trọng của họ mà dạy, mở miệng ra dạy đó, để giúp quý vị phát triển cái định lực này. Okay? These patriarchs want you to be reborn this lifetime, not next lifetime or future lifetime. Những vị tổ sư này đó, là mong quý vị đắc bản sanh kiếp này, nhưng mà kiếp sau đâu. Okay, so that's why we decided instead of you listening to my BS too much, then we decided to investigate the Buddha, the patriarchs, Pure Land Patriarchs' teachings. Ra chúng tôi quyết định thay vì mà thầy nói chuyện ba lo chích chòe phí thời giờ quý vị, thành chẳng thà mình bỏ thời giờ mình nghiên cứu những lời dạy những tổ sư tịnh độ.
thì nó có lợi cho quý vị hơn. Okay. In particular, it is my personal belief, thầy tin rằng my master is one of very high level Pure Land patriarchs to be recognized. Và thầy biết rằng sư phụ của thầy đó, Ngài Tiến Hóa đó, là một cái vị tổ sư Tịnh Độ Tông rất là cao, trình độ rất là cao, mà chưa được công nhận. Okay? So he's not officially recognized as a Pure Land patriarch yet. Thiệt ra là chưa được chính thức công nhận. But eventually down the road, it is my humble opinion, this is the most knowledgeable Pure Land monk that I know of among the monks of his times. Đối với thầy nghĩ là Ngài Tiến Hóa là Ngài biết về pháp môn Tịnh Độ này là cao hơn tất cả những cái vị sư mà đời cái thời của Ngài. Okay, that's why we are investigating his teachings. Thành bởi mà chúng tôi mới bỏ thời giờ nghiên cứu lời dạy của Ngài. And after this we investigate the next patriarchs, the Pure Land patriarchs teaching. Sau này sẽ dạy học tiếp những cái lời giảng của những cái vị tổ sư Tịnh Độ Tông khác. That's what we plan to do long term. Does it help? You agree with that? Does it interest you? Anh thầy hỏi, như vậy trong tương lai cái muốn làm tiếp tục làm như vậy, because to me, Master YongHua is giving us clues on how to get there, get to the Pure Land. Thành cái vị nghe lời dạy phải hiểu, tìm hiểu trong đó đó là cái dụng ý Ngài là dạy cái gì để chúng ta có thể đắc vãng sanh kiếp này. That's his purpose as well. Đó là mục tiêu của Ngài. Okay. And after this, then we can go to the list of Pure Land patriarchs. Sau này có thể xong rồi, hết tài liệu rồi bắt đầu tìm những tài liệu của những tổ sư Tịnh Độ Tông khác and investigate them, mà ra nghiên cứu họ, because those are wonderful teachings, okay, that we can that has substance, because that's what we do. We want to investigate the patriarch's teachings, not just anyone, not just any teachings. Chúng ta chuyên môn là nghiên cứu những cái lời dạy tổ sư, chứ không có phí thì giờ mà đọc sách tầm bậy tầm bạ. Okay. We're not interested in reading a lot of books. We should read the best books. Okay, available. Chúng tôi nói cái khác, nó nôm na là mình không phải mình ham đọc nhiều sách, mình chỉ muốn đọc những sách mà tốt nhất mình có thể có được, có thể học được. Alright? Any questions? Ai thắc mắc gì không? So that's why the next few nights, thành ra những cái tối tiếp này, we'll continue discussing the Master YongHua's teaching, that his explanation during these 4 G's. Thành ra mấy ngày hôm sau mình sẽ giảng tiếp về những cái lời dạy của Ngài Tiến Hóa về pháp môn Tịnh Độ. Is that okay? If you prefer not to do that, I can gap for 6 nights. Cái vị không thích nghe Ngài Tiến Hóa thì thầy có thể nói tầm bậy tầm bạ 6 đêm nữa. What's your preference? Quý vị muốn sao? That's a trick question. Don't say anything yet. Think carefully. Yes. Internet has a question. Oh, I thought it's a comment. Master, since we are lay people, how do we balance between enjoying the pleasure of this world and cultivating at the same time? Người tại gia ta hỏi làm sao mà mình có thể tìm sự thăng bằng giữa sống cái cuộc sống hiện tại với là cái sống tương lai. Each person is different, mỗi người mỗi khác. Okay. You have to look at the big picture. Quan trọng nhất là cái đại sự. The big picture is that you need to shoot for rebirth of the Pure Land. Because if you miss this boat again, like you missed
in your prior lifetimes already. I assure you, the reason all of you are here today is because you have encountered this Mahayana Pure Land Dharma door already. Okay, that's why you're not offended by it. Thì thầy biết rằng những người mà tới đây mà nghe cái pháp môn tịnh độ của mình, đại thừa mình, là tại vì kiếp trước quý vị đã từng tu rồi. Okay, and now, but you still missed the boat, mà quý vị lỡ chuyến đò. You did not attain rebirth. Quý vị không vãng sanh được. Okay, and that's why you don't want to miss this boat again. Lần này cái gặp lại cái pháp này, thì đừng có lỡ chuyến đò nữa. Okay, that's so important. Okay, because all the pleasure you obtain from this life are very short in duration and very temporal. Thành ra những cái thú vui quý vị trong cuộc đời này nó rất là ngắn ngủi, vui rất là ngắn ngủi, và nó chỉ tạm bợ thôi. Okay, and that's why each one of you have to decide for yourself. Thì mỗi người phải tự quyết định lấy. Okay, you want to look for the good food and the good times, the good drinks. Cái vị mình nên quan trọng là mình phải tìm cái ăn uống cho ngon, hay là ngủ cho nó ngon, ngủ sung sướng, ăn mặc sung sướng. So you need to have a balance, tìm cái sự thăng bằng ở trong. Okay, so depending on your the stages of your life, tùy cái giai đoạn trong cuộc đời quý vị. Okay, for example, for most ordinary people, những người thường, you're in the wage earning era, stages. Quý vị trong cái thời gian mà làm tiền, then you should go and make money, thì nên làm tiền. Okay, and when you are able to practice, then you should practice. Khi mà tu được thì nên tu. And what we do for you, chúng tôi giúp quý vị ở chỗ này, is that we create, weekend programs for you, or we have intensive programs like this for chi. Thành ra chùa chúng tôi giúp đỡ quý vị bằng cách là kỳ cuối tuần. And we know that most of you don't have time, so you can come to the temple and practice on Sundays to create your rebirth blessings. Chúng tôi biết quý vị bận rộn, thành ra tới chùa Chủ nhật thì chúng tôi mở chương trình Chủ nhật để giúp quý vị tạo cái phước vãng sanh ở chùa Chủ nhật. Okay, and then and that's why that's so it depend on what you can do. Thành tùy cái duyên mỗi người. Nếu có sức thì tới tu cuối tuần. Nếu có được hơn nữa thì tới tu mấy cái Phật thất. You go and practice Pure Land, okay, the four G's. Or if you have even more blessings, hoặc quý vị còn có phước hơn nữa, okay, then you can become a left form person, join our order. Quý vị có phước hơn nữa là bỗng nhiên phát cái tâm là cạo đầu xuất gia. And because it is my personal hope that all my monks and nuns, disciples of mine, will attain rebirth this lifetime. Tại cái mục tiêu của thầy đó là những người thì hy vọng tất cả những đệ tử xuất gia của thầy đó, kiếp này họ sẽ đắc vãng sanh được. Okay, that's one of my goals. Why I train all of you in the Pure Land Dharma door. Và đó là một cái mục tiêu nhỏ của thầy khi mà thầy huấn luyện quý vị cái pháp môn tịnh độ này, truyền pháp môn tịnh độ này cho quý vị. Okay, because personally, I would love to be able to find someone who can continue my work to spread the Pure Land Dharma door. Thành ra cá nhân thầy thì rất là hy vọng có tìm được những người chân truyền mà có thể tiếp tục làm cái việc pháp môn tịnh độ này cho thầy. Okay. Our one primary reason
to teach you Pure Land Dharma door for our temple, cái chùa chúng ta. Lý do chúng tôi tu pháp môn tịnh độ, dạy pháp môn tịnh độ cho quý vị is in order to help you go to the Pure Land this lifetime. Mục tiêu Thầy là giúp quý vị đắc vãng sanh kiếp này. And I hope to be able to find competent disciple, at least one, maybe a few, preferably. Hy vọng trong tương lai có đệ tử xuất sắc. Doesn't matter. I don't discriminate between men and women. Okay. Thầy cũng không cần biết nam nữ, child or elderly people, con nít hoặc là già nua. It doesn't matter. Okay. If you can be trained, I will train you. Bởi vì mà có sức, Thầy sẽ dạy. And so that you have the knowledge on how to help people get to the Pure Land. Để những cái đời sau đó, quý vị còn có cái khả năng và cái tri thức để giúp người ta đắc được vãng sanh. To me, that's the essence of the Pure Land Dharma door. Đối với Thầy, cái đó là cái tinh túy của pháp môn tịnh độ của mình. Okay. So I hope I will find those people. I haven't found one yet, unfortunately. Sự thật Thầy mong là gặp những người như vậy, để chưa gặp người nào được. I haven't yet to find someone who can continue my work. Chưa gặp ai mà có thể làm được chuyện đó. Okay. It's gonna be a left home person, not a lay person. Những người này là người xuất gia, không phải người tại gia. I can tell you that right now. Okay, it takes the training is very, very hard. Tại vì cái sự huấn luyện nó khó, dễ sợ lắm. Rất là khó. Okay? But I still have a few more years. Sẽ còn được vài năm nữa. Hopefully those people will develop accordingly. Hy vọng họ sẽ có phát triển được khả năng đó. Okay? Any other questions or comments? Còn ai có ý kiến thắc mắc gì không? So in closing, tóm lại, okay, if you hear of the Pure Land Dharma door, nếu quý vị nghe được cái pháp môn tịnh độ, okay, definitely, okay, make it your life's goal to go there. No excuses. Khi nghe được pháp môn tịnh độ này, quý vị phải tạo cái mục tiêu cuộc đời mình là đắc được vãng sanh. Doesn't matter who you are. Bây giờ quý vị, bất cứ quý vị là ai, okay? Nothing else is more worthwhile, more rewarding than that. That's one of the biggest achievements you can have this lifetime. It's the biggest success possible. Thành ra đắc được vãng sanh là một cái chuyện đại sự, mà sự thành công rất là lớn lao. It beats making money, it beats having 4 wives. Nó còn quan trọng hơn là thành công, giàu có hoặc là nhiều vợ, nhiều bồ. It's just nothing. Everything pales in comparison. Tất cả có gì mà xứng đáng bằng cái này. Okay. All right. We have to find ways to get there this lifetime. Don't miss the boat again. Thành ra kiếp này phải nhất định leo được lên chuyến tàu, chứ không thể nào lỡ tàu nữa. Okay. I don't care how many people. We're not looking. I'm not interested in a lot of people and becoming famous and having a lot of followers. Thầy không có quan trọng cái là mình muốn nổi tiếng, có những người theo. My primary purpose is to help as many people as possible to go to the Pure Land this lifetime. Then I'll be happy. Thành ra cái cuộc đời thầy, nếu mà thầy giúp được càng nhiều người mà đắc được vãng sanh kiếp này càng nhiều đó, thì thầy rất là mãn nguyện cái chuyện đó.
And that's why you understand it's my secondary goal. Thầy cứ hiểu tại sao cái mục tiêu thứ nhì của thầy is to find someone that I can transfer that knowledge so that they continue to help their contemporaries go to the Pure Land after I'm gone, after I'm done. Thành ra quý vị mới hiểu tại sao mục tiêu thứ nhì rất quan trọng của thầy nữa là tìm một cái nhóm người mà có thể trao lại cái tri kiến, huấn luyện được, huân tập được cái khả năng để phải khiến họ giúp họ làm cho họ giúp những cái đời, những cái người mà của đời thời của họ đắc vãng sanh. Okay. My time is limited. I can help. I only have so many years. Chỉ có được bao nhiêu thời giờ đó thôi. Then I have to think about retirement. Phải tính chuyện về hưu. Okay. All right. Any final questions? Ai thắc mắc gì không? If not, then that's we end here tonight. Tomorrow night we start slide number 106 of Master YongHua's teachings during Phổ Chí. Nên ngày mai, tối mai mình sẽ bắt đầu tiếp tục nghiên cứu cái tấm 106 của cái buổi nói pháp Ngài Thanh Hóa khi mà họ tổ chức cái Phật thất đời của Ngài. All right, sounds good. You have time. You most welcome to join us. Mời quý vị tới tham dự. All right, for now, we stand up and do the great transference. Am I correct? Thì mình làm cái đại hồi hướng. All right. All right. That's also a dharma to help you create rebirth, maximize your rebirth chances. Cái pháp đại hướng là một hồi hướng, một cái pháp để giúp quý vị tăng trưởng cái cơ hội mà đắc vãng sanh kiếp này. Okay. All right. Let's go do it. Thank you everyone. We'll see you next time. Cảm ơn quý vị đã tham dự.